Chào mừng mọi người đến với bản phân tích hôm nay. Thường thì lịch sử được ghi chép trên giấy, nhưng hôm nay chúng ta sẽ bước ngay vào một bí ẩn lịch sử thực sự rùng rợn. Một hiện trường án mạng khổng lồ được phong ấn hoàn hảo suốt nhiều thế kỷ dưới những dãy núi đá vôi tĩnh lặng ở Thanh Hóa. Câu chuyện của chúng ta bắt đầu một cách cực kỳ tình cờ vào năm 1997. Thử tưởng tượng thế này nhé, một người chăn dê ở vùng cao Quan Hóa đang vội vã tìm chỗ trú mưa. Anh ta vô tình bước vào một vòm hang đã sụp đổ một phần. Và những gì hiện ra trước mắt thực sự là một cú sốc kinh hoàng. Không phải một, hai mà là hàng trăm bộ xương người. Điều đáng sợ nhất là họ bị hóa đá hoàn toàn trên nền hang trong những tư thế vô cùng kỳ lạ và đau đớn. Vậy thì câu hỏi lớn được đặt ra ở đây là chính xác thì thế lực nào hay sự kiện tàn khốc nào đã biến ngần ấy con người thành những bức tượng đá vĩnh cửu suốt nửa thế niên kỷ? Ok, hãy cùng đi sâu vào chuyện này nhé, để bóc tách từng lớp sự thật về một thảm kịch vô cùng đen tối từ thế kỷ 15. Để hiểu được thảm kịch này, chúng ta cần lật lại hiện trường giống như những chuyên gia pháp y thực thụ. Hãy cùng tái tạo lại khoảnh khắc định mệnh đó. Khoảnh khắc mà quân nhà Minh phong tỏa kín lối vào rộng 15 mét của hang động và lạnh lùng châm lửa đốt những đống gỗ liêm khổng lồ. Mọi người có thể thắc mắc, lửa cháy ở ngoài cửa hang thì làm sao giết chết những người trốn tuốt bên trong sâu được? Thực ra, quá trình ngạt thở trong không gian hẹp nó thảm khốc hơn chúng ta nghĩ rất nhiều. Lửa lớn không chỉ tạo ra nhiệt lượng khổng lồ mà còn kích hoạt một hiện tượng đối lưu độc hại. Đầu tiên, ngọn lửa nhanh chóng hút cạn kiệt lượng oxy mỏng manh bên trong. Ngay sau đó, một lượng khổng lồ khí độc carbon monoxide tràn vào, len lỏi và bị đẩy sâu vào từng ngóc ngách của hệ thống hang động đá vôi dài hàng trăm mét. Chỗ trốn an toàn bỗng chốc trở thành một căn phòng nhạc khí khổng lồ. Và đây mới là phần thực sự ám ảnh. Trong y khoa có một thuật ngữ gọi là đói không khí. Nó là một phản ứng sinh lý vô cùng đau đớn khi cơ thể bị ngộ độc khí CO và thiếu oxy cấp tính, khiến hệ thần kinh trung ương suy sụp và tạo ra những cơn co giật, vặn vẹo dữ dội. Hiện tượng sinh học này giải thích một cách hoàn hảo nhưng đầy xót xa cho việc tại sao các bộ xương lại cuộn tròn, vặn vẹo và ôm chặt lấy cổ. Họ không hề có vết thương do gươm giáo. Đó là một hồ sơ pháp y tàn khốc, ghi lại cuộc vật lộn tuyệt vọng để giành giật từng ngụm không khí cuối cùng trong bóng tối đặc quánh. Nhưng câu chuyện không kết thúc ở cái chết. Tự nhiên đã có một cách rất riêng để lưu giữ lại khoảnh khắc tàn khốc này, biến hang động thành một cỗ máy thời gian thực sự. 500 năm, một con số không tưởng phải không? Suốt nửa thiên niên kỷ, những hài cốt này nằm yên tĩnh, hoàn toàn không bị quấy rầy. Chính hệ thống núi đá vôi kỷ Permi-carbon khổng lồ ở dãy Lũng Mu đã tạo ra một môi trường cách ly tuyệt đối, tách biệt hiện trường này hoàn toàn khỏi thế giới bên ngoài. Và tính chất địa chất tuyệt vời của khu vực này đã tạo ra một phép màu bảo tồn thực sự. Nó được gọi là quá trình bao bọc kết nạch. Nói một cách dễ hiểu thì giống như quá trình hình thành nhũ đá vậy, nước mang theo canxi carbonate cứ thế nhỏ giọt liên tục suốt hàng trăm năm. Nó phủ lên các hài cốt, dần dần tạo thành một lớp vỏ khoáng chất cứng cáp và gắn chặt họ vào nền hang. Lớp vỏ này như một chiếc khiên chắn hoàn hảo, bảo vệ cấu trúc xương và thậm chí cả DNA khỏi cái thời tiết khắc nghiệt, nóng ẩm khét tiếng của Việt Nam. Đến đây thì một câu hỏi lớn chắc chắn sẽ xuất hiện trong đầu chúng ta. Những con người xấu số này thực chất là ai? Và tại sao họ lại bị dồn vào bước đường cùng như vậy trong cuộc xâm lược tàn khốc của nhà Minh bắt đầu vào năm 1406? Những gì diễn ra ở đây là minh chứng rõ nét nhất cho sự tàn khốc của chiến tranh phi đối xứng. Thực sự là trứng chọi với đá. Một bên là lực lượng quân sự tinh nhuệ của nhà Minh, đông đảo và được trang bị những vũ khí công nghệ cao thời bấy giờ như súng thần cơ và áo giáp sắt. Bên kia chỉ là những người dân làng yếu ớt. Vũ khí của họ nực cười thay lại chính là những nông cụ thô sơ hàng ngày như liềm và cuốc. Họ chỉ còn một cách duy nhất là dùng chính hệ thống hang động hiểm trở của quê hương làm nơi trú ẩn cuối cùng. Nó cho thấy một sự tuyệt vọng đến cùng cực. Có một điểm rất thú vị về mặt khảo cổ học mà chúng ta cần làm rõ. Ban đầu, có thể có người lầm tưởng đây là một dạng tập tục khung khói ướp xác cổ đại nào đó thường thấy ở khu vực Đông Nam Á. Nhưng hoàn toàn không phải. Tập tục ướp xác thường được làm cẩn thận, ở nhiệt độ thấp và có chủ ý. Còn ở hang ma, không hề có bất kỳ sự sắp xếp nghi lễ hay đồ tùy táng nào cả. Chỉ có sự hỗn loạn tột độ, cách tư thế hoảng loạn và dấu vết của một ngọn lửa bồ hóng cường độ cực cao. Đó là bằng chứng không thể chối cãi của bạo lực quân sự tàn nhẫn mang tính hủy diệt hàng loạt. Dù cuộc thảm sát đã bị vùi lấp dưới lớp bụi thời gian, nhưng di sản và ký ức về họ lại được lưu truyền theo một cách vô cùng bất ngờ. Mọi người biết không, ở địa phương có một truyền thuyết rùng rợn của người Thái bản địa về hang Phi, nghĩa là hang của những linh hồn. Sự kính sợ đối với những vong hồn oan khuất này
vô tình lại trở thành một hàng rào bảo vệ vô hình cực kỳ kiên cố. Thật trớ trêu nhưng cũng thật may mắn làm sao. Chính cái niềm tin tâm linh sâu sắc được truyền miệng qua bao thế hệ này đã ngăn chặn con người bén mảng tới, giúp bảo tồn nguyên vẹn hiện trường vô giá này cho các nhà khoa học hiện đại chúng ta. Nếu đặt toàn bộ sự kiện này vào bức tranh lịch sử rộng lớn hơn của thế kỷ 15, chúng ta sẽ thấy một sợi dây liên kết vô cùng chặt chẽ. Thảm kịch Hang Ma xảy ra vào thời kỳ tăm tối nhất, nhưng máu của họ không hề rơi vô ích. Chính sự hy sinh đau thương và sức phản kháng âm thầm của những người dân thường này đã như mồi lửa, thổi bùng lên ngọn lửa dữ dội của cuộc khởi nghĩa Lam Sơn do Lê Lợi lãnh đạo ngay tại vùng đất Thanh Hóa, mở đường cho sự tự do và độc lập sau này. Tuy nhiên, giờ đây chúng ta lại phải đối mặt với một câu hỏi nhức nhối. Khi mà cơ sở hạ tầng hiện đại, các hoạt động xây dựng và khai thác đang ngày càng xâm lấn sâu vào những vùng đất hoang sơ, những di chỉ mang giá trị lịch sử và khoa học vô giá như Hang Ma lại đứng trước nguy cơ biến mất mãi mãi. Lần này không phải do quân thù, mà là do chính sự phát triển của chúng ta. Chúng ta không chỉ đang phân tích những mảnh xương, mà đang nắm giữ một minh chứng bất diệt về sức sống mãnh liệt của con người. Vậy chúng ta phải hành động ra sao để những trang sử sống động và mong manh này không bị xóa sổ lần thứ hai? Hãy cùng suy ngẫm về điều đó nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi bản phân tích vô cùng đặc biệt này.